Okay, 12 o'clock players, it's post time. Here are your matchups and table assignments for the 12 o'clock round. These are all one-loss side matches. Table number 2, Mr. Atencio and Mr. Kun Lin Wu. Table 3, Mr. Uski, Mr. Beato. Table 5, Mr. Clark, Mr. Corteza. Table 6, Mr. Pachels and Ms. Chia Chen Shea. Table 7, Mr. Sanderson, Mr. Syed. Mr. Grabe, and the TV matches Mr. Steyer and Mr. Chua will be underway with that momentarily. Gentlemen, go ahead and lag for the break. Rồi, chào buổi sáng anh em nhé. Đây rồi, ngày thi đấu thứ tư của giải đấu International Open 2022. Với việc nội dung 10 bi ngày hôm nay đã kết thúc thì bàn TV đã được đổi sang bàn 9 feet ngay lập tức rồi. Và ngày hôm nay thì sẽ bắt đầu có bàn TV với bàn thi đấu 9 feet để tiếp tục thi đấu nội dung 9 bi. Trận đấu đầu tiên trong lượt trận ngày hôm nay sẽ là trận đấu của hai cơ thủ Johan Chua và Tyler Steyer. Xin cảm ơn bạn Nguyễn Hải Linh đã gửi tặng kênh lá mõ 75 sao. Ngày hôm nay thì cũng như thường lệ, chúng ta sẽ có lượt trận lúc 11 giờ đêm. Và sau đó đến lượt trận lúc 1 giờ sáng, chúng ta sẽ có hai trận thi đấu song song của hai cầu thủ Việt Nam. Lương Đức Thiện gặp Jeffrey De Luna và Nguyễn Phúc Long gặp Earl Strickland. Cả hai trận đấu sẽ đều được phát sóng trực tiếp trên fanpage Lão Mõ và fanpage Lão Mõ Tournament để phục vụ quý vị khán giả yêu bia tại Việt Nam, cùng cổ vũ đồng hành với các cơ thủ Việt Nam trên chặng đường chinh phục chức vô địch của giải đấu International Open trên đất nước Mỹ. Và đồng hành cùng với chúng tôi, đó chính là nhà tài trợ KK King Bilas. KK King là đơn vị có kinh nghiệm hơn 30 năm trong việc sản xuất, lắp ráp và cung cấp bàn bia nhãn hiệu KK King tại thị trường Việt Nam. Xin được cảm ơn nhà tài trợ KK King đã đồng hành cùng chúng tôi trong quá trình phát sóng giải đấu International Open 2022. Đây rồi, chúng ta đã nhìn thấy Johan Chua và Tyler Steyer. Một trận thi đấu chạm 10 phá luân phiên. Đây là trận thi đấu ở nhánh thua. Tyler Steyer và Johan Chua đã có một trận thua rồi. Và có thể coi đây là một trận thi đấu sinh tử, loại trực tiếp luôn. Rất bình tĩnh trong việc đề pa. Rồi, Tyler Steyer sẽ là cầu thủ có quyền phá bi ở ván thi đấu đầu tiên.
Vâng ạ, gậy của Joan Chua là Q-Tech Ebony. Joan Chua mới chính thức gia nhập gia đình Q-Tech mới khoảng thời gian khoảng một vài ngày trở lại đây thôi. Tuy nhiên thì chúng ta đã nhìn thấy Joan Chua đánh gậy Q-Tech được khoảng hơn một tháng rồi. Joan Chua thắng vẫn được vào nhánh thắng à? Không bạn ơi, đã xuống nhánh thua cứ đánh ở nhánh thua tiếp thôi. Đánh cho đến bao giờ vào đến vòng loại trực tiếp. Chứ không có chuyện đánh thua xong rồi nhánh thua xong thắng lại lên nhánh thắng được. An Nhiệt nhớ cho anh đăng ký gói trọn đời nhá. Mỗi bữa trả 5 lít bia. Bao giờ đủ 55 triệu lít bia thì thôi. Uống nhòe đi. Cú phá ở ván thi đấu đầu tiên của Tyler Styer. 1, 2, 3, 4, 5. Vâng ạ, bi số 6 nằm ở cửa lỗ góc và sau đó con bi số 3 đã đá bi số 6 xuống lỗ. Một cú phá hợp lệ. Đó, ông trả bằng bia cơ mà. Ui, thủ ý hay thế. Tyler Styer. Vâng ạ, con bi cái dính vào bi số 4 rồi. Và đây sẽ là lượt trận ở nhánh thua nhá. Lượt trận cho nhánh thắng thì sẽ vào sáng ngày mai. Tuy nhiên thì cũng sẽ là khó nói nếu như cả Lương Đức Thiện và Nguyễn Phúc Long có được 2 chiến thắng trong ngày hôm nay thì hai cầu thủ Việt Nam sẽ tiếp tục đánh trận thi đấu tranh vé vào vòng loại trực tiếp lúc 9 giờ sáng ngày mai. Vâng, tính đến thời điểm này thì cả hai cầu thủ Việt Nam, cả Lương Đức Thiện và Nguyễn Phúc Long đều xuống nhánh thua rồi nhá. Đều xuống nhánh thua hết rồi. Ok, cú thủ bi tốt của Tyler Styer. Joan Chua chỉ có thể đỡ đạn được mà thôi. Một cú A bằng chạm bi số 1, tuy nhiên thì vẫn phơi. Đúng rồi bạn ấy. An Nhiệt này là An Nhiệt fake ấy, không phải An Nhiệt real đâu. An Nhiệt real ngày tập bia 18 tiếng cơ. Không phải đâu, anh em nhầm rồi, đây là An Nhiệt fake ấy. Anh em cẩn thận nhé, An Nhiệt hay nhắn tin nhờ chuyển khoản lắm ấy. An Nhiệt thật ngày tập bia 18-19 tiếng cơ. Cho nên là không có thời gian sử dụng Facebook đâu. Đó, vẫn là những đường bi có độ chính xác cao. Rất chậm rãi đến từ Tyler Styer. Joan Chua chỉ có múa được ở SEA Games thôi. Anh em chắc là ít theo dõi Joan Chua, nhưng còn tôi thực sự tôi biết là cái phong cách đấy ở Joan Chua chỉ là bắt tâm lý thôi à. Giải châu Á đánh cũng nhanh. Mà xong rồi vào đến bán kết phát Copinji dạy cho một khóa. Về sau là nhịn ngay. Láo nháo phát là ăn đấm ngay. Sau trận này lại chiếu lại. Trận này là ngon luôn nha. Live ạ. Rồi, một con bi số 9 nữa và tỷ số sẽ là 1-0.
quality clearance there by Tyler Steyer, 1-0 our score. 1-0. For one, I'm quite happy he's on this year's Mosconi Cup team because I think he's proving that he deserves it and earned it and going to contribute. Well, that last part, Ăn nhiệt nào say? Bạn quá nhầm luôn, thế bạn lại biết đấy là ăn nhiệt fake rồi. past years, you figure points from Ăn nhiệt xịn nhá, tôi nói các bạn nhá. Chơi bia không bao giờ biết thua. Mà kể cả đến uống rượu không bao giờ say luôn. Chưa nhìn thấy ăn nhiệt say bao giờ. the guy that wins the most points for America or the most points in the event. I really think he's got it in him. He's got the experience. He's worked hard after getting some of that experience. And I also agree that he's certainly on the precipice of becoming an elite class player. Yeah, to be frank, some players and people at times question, in the moment, he had some things falter, like this year at the World Games. I thought he could have won it, the whole thing. He lost. Vâng ạ, 1 giờ sáng ngày hôm nay thì sẽ là Lương Đức Thiện với Jeffrey De Luna. Cùng giờ đó thì sẽ là Thầy Long sẽ thi triển Thái Cực Quyền so kè với Earl Strickland. Cây hài nhân dân của giới bia Việt Nam gặp cây hài nhân dân của bia xứ sở cờ hoa. Some people say you're just born with it. And I'm not that big of a believer on that. Hard work and grind and changing your perspective can certainly build heart. Rồi, And he showed it with a 2, 4, 6, 8, 9 cú phá không chết bi nào của Johan Chua. ball, the one and the cue Cảm ơn bạn Phan Văn Bảo nhá. Johan Chua. Trận của Lương Đức Thiện tranh ở vòng bao nhiêu? Trận Lương Đức Thiện đang ở nhánh thua. Hiện tại bây giờ đang là còn 64 cơ thủ. I think he can play the 2-5 mark. It's not 64 thì chính là vòng 132 đấy. I think the 2-5 is possible. Oh, he's holding for the bank. I didn't realize that was possible. Ờ, I think he fell just cả hai trận thi đấu của hai cầu thủ Việt Nam vào lúc 1 giờ sáng ngày hôm nay thì sẽ đều livestream nhé. Yeah, looking at Trận của Lương Đức Thiện và Jeffrey De Luna sẽ được livestream trên fanpage Lão Mõ. Trận thi đấu của cầu thủ Nguyễn Phúc Long và Earl Strickland sẽ được livestream trên fanpage Lão Mõ Tournament. that's interesting. He's looking at a two-railer. Z type of a Hút thuốc thì không thấy, nhưng mà tuy nhiên thì mấy năm trước tôi nhớ là tôi xem mấy cái video của giải WBCT Classic thì phải. Hình như là của WBCT Classic á, là thấy khán giả ngồi hút xì gà các thứ. go more towards the Cơ thủ thì uống bia, unless he calculates it. đặc biệt là đội chơi one pocket và chơi banh pool. Làm xong cơ bác lại ra là nhấp ngụm bia. save type of thing. You called Phong cách thi đấu này gợi nhớ tôi đến một cơ thủ phải nói là top đầu Việt Nam. great speed. Anh em biết ai không ạ? Yeah, it's when you come across it, that cut-induced throw kind of stays on there a little bit. Even though you're putting left English on it, it kind of overpowers the side spin a little and checks on that second rail. But Rồi, một cú trong công cầu thủ của Tyler Steyer. Absolutely. that chance for that opportunity. He didn't compound an error. Cần suýt nữa thì chết con mì số 2 vào lỗ góc dưới bên phải. It's not there. Không chết thì ra đuôi. This rail first, it is makeable, but you almost Khó rồi. bend it a little. I don't think he's going to try to make it. He's just going to try and come across it, bank the 2 towards the 8, and let the cue ball just kind of wander. With the two up an inch from the end rail. Oh, I see. This way. Yeah, this is doable. Tôi không nghĩ là Johan Chua có thể chiến thắng trận thi đấu này một cách dễ dàng. Anh ấy sẽ gặp rất nhiều khó khăn và thậm chí là có cả ly thua luôn. Việc mới đổi một chiếc gậy mới nó sẽ là khó khăn cho các cầu thủ. Really shaped this ball. Is he coming back on the 8 here? That's what it looks like. Ôi, lỗi rồi. Kiss there. Con bi số 2 lại va giày vào đầu con bi 8. Chưa đùi. Had our juniors start today, which is exciting. Nice little stun stop, trickle over to the 3 hit, getting that 2 ball up
top off the end rail. So Anh ăn nhiệt xịn anh không dùng ấy đâu, anh không dùng Facebook đâu. Yeah, and he's right. Mấy ông đặt Facebook lên ăn nhiệt thì toàn fake ấy. Sid's pretty good to go at it with a little speed, but we talk about these kind of kicks when you're kicking. Anh em hết sức cẩn thận nha. You know, there's not a lot up by the two ball. Sometimes that lighter kick can get the two in a position. At least you'll survive another shot. He's going to go with speed, it looks like. Cue ball spinning back to the end rail. Now, if this gets a little thin, looks like it's going to dress up actually. But no hanger here, Mark. no, tough shot, frozen to the rail. That's what he's looking at, the safety behind the five. Always when Jeremy and I are calling the shots, the player sees them better down at the table side than we can. So we're gonna not be critical. Rồi cái gì đây? Like that, if he chooses speed over soft, Chạy tiếp thôi. because he can feel it and see it, and he has a Chưa. good idea what the calculation Con cái vẫn chưa dính vào bi số 5. success are. You can see Tyler carry the jump cue with him to the table. They're playing on a 30-second shot clock here. Hôm bình luận viên của trận Hoàng Sao với An Youssef đấy là bình luận viên mới ở chúng tôi. Anh ấy không biết nhiều, anh cứ tưởng là ăn nhiệt thật. Nên là anh hơi rụt. Phải tôi bóc phốt ngay. Đó. Một cú nhảy Anything easy. tốt của Tyler. I believe it's close, actually. Chạm đi mục tiêu rồi. Takes a peek at the 9 just to see if that would go in. That would be the easier shot if it was lined up nice. Tyler Styer cũng là một cầu thủ trẻ người Mỹ. Playing it, it took a lot. Anh sinh năm 1995. Pushed And it it right did on go in. Well, it looked like I Sự nghiệp của anh ấy thì chắc là chức vô địch to nhất là chức vô địch ở bên Nga, Pushed through. giải đấu Kremlin Cup năm 2019. Is all I can imagine because the Ngoài ra thì anh có 2 năm được tham dự Mosconi nữa. 9 kind of slowly 3 năm chứ, 3 năm. Trong đó có 2 năm giành cúp, when Tyler đó chính là 2018 và 2019. 18 years old. Hay quá nhỉ? A second look here. Một phát The nice cộng bi 2992. shot here on the 9. Cộng bi còn mượn má hả, con 3 nữa. Yeah, just snuck in that side though. You saw Tính that toán carom đâu ra đấy. barely in that bottom side of the pocket. 1 đều. So I think him hitting it full or really helped squeeze that 9 in. Tyler and Skylar came to Lindenwood to see about going to college when they were 18, and I met them both. And Skylar, he was all about the girls there, which is 60% girls. I could see, and I said, Tyler, I think you could really do this, buckle down. Trong năm nay thì Tyler Styer thi đấu cũng I've said these words before, but khá là thành công. I think pro pool is going to be your best. Anh đều lọt vào vòng loại trực tiếp ở những giải đấu lớn. I think it sort of Tuy nhiên thì proved đi out. sâu thì chưa có. I love that kid, though. He's Thành công nhất trong sự nghiệp của anh trong năm nay thì nó không phải là về thi đấu, because he keeps everybody looking. mà có lẽ là về gia đình. He's maturing. Tyler Styer mới lập gia đình với Margaret Fefilova. Has made a ball. 8 maybe playable. Phải nói là quyết định cưới vợ của các cầu thủ trẻ Turn. châu Âu giống như Tyler Styer và Joshua Filler nó khá hiếm ở cái thời điểm bây giờ. To the 8 and try and drop the cue ball. Tôi thấy những người bạn phương Tây của tôi thì hầu như là họ I think that's chưa bao giờ có ý định kết hôn. you got to kind of spin your ball a little bit though. Khá dị. Make the kind of bounce off the 1 to get to the side rail. You can just drift by the 9 as well, but this is definitely the shot. Oh, nicely executed. Trời ơi, chạy đạn hay thế. A plus. Oh, this is tricky to hit too. Yeah, he's kind of center ball. Doan Chua thì lớn tuổi rồi. He's looking at twice. Doan Chua cũng khá tuổi rồi. 3x cơ. I think the 3's in the way for the 2 railer. I like what he just looked at, to be honest with you. Doan Chua còn là người châu Á nữa. Việc cưới vợ ở cái tuổi 30 thì nó cũng là hợp lý thôi. And you can have it turn out great like he did. Well, not great, but he did it. Vâng, thầy Long năm nay đêm nay gặp nghệ sĩ nhân dân của Mỹ nhá. The 2 shouldn't be a problem. Ghê lắm.
Vớ vẩn tối nay thầy Long với Earl Strickland không đánh bia nữa mà ra ngoài tỉ thí võ công luôn ấy. Thầy Long cứ phá đâu kiểu nhẹ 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 gãi ra phát là dễ lắm. Just so anybody thinks, well, Jeremy. No, I'm just saying. Yeah, I did yeah, say I that. did. Yeah, I did. I feel like, you might see Kazakis wouldn't be a shocker or anything, but you would have to say Vâng, trận của anh Phúc Long và Lương Đức Thiện sẽ diễn ra 1 giờ đêm ngày hôm nay nhá. À ngày mai chứ, rạng sáng ngày mai. Johan Chua 91 hay 92 gì đó. Rồi. Ngọn carbon hơi khỏe thì phải. Trước khi sử dụng Q-Tech thì Johan Chua anh ấy sử dụng một cây gậy Fury NT hay là cái gì á. Tôi không chắc đâu. Nhưng mà tuy nhiên thì nó chỉ là một cây Fury thôi. À đây rồi, chị Hương chính xác rồi chị nhỉ. Thầy Long idol Earl Strickland. Thích. Oftentimes they'll miss 2 or 3 balls that you don't really expect them to miss, and then they settle in. And it reminds me of a real good major league pitcher. If you don't get him in the first couple innings, it's hard to beat him after that. And that's kind of how those guys are. Maybe a little bit of that with Tyler. That's right. Well, this would be really fortunate to dress up, where this is a make little 3 ball. I think he's gonna just try and push it a little bit over. Đấy. Đêm nay anh em nào thích xem thầy Long thì sang fanpage Lão Mõ Tournament. Anh em nào thích xem và cổ vũ Thiện Lương thì ở lại fanpage Lão Mõ với tôi. Về cơ bản nó là như thế. Rồi, một cú chạy đạn nguyên đường nhảy. Ôi, thầy Long gậy dài hơn nên đấm nhau chắc thầy thắng á, chưa chắc. Earl Strickland phi cả gậy luôn, như ném lao luôn. Earl Strickland gậy cũng lắp nồi nhá. Chưa kể Earl Strickland còn kiểu quấn các thứ vào gậy, nhưng mà tay còn quấn trợ lực các thứ nữa cơ. Might make the 5 as well. I mean, got a chance to make the 5. Cue ball's heading in that direction. Rồi, quyết định là sút T đến từ vị trí của Tyler. Đuôi luôn. Chơi độ. Mới lấy vợ xong đỏ thế. Hoàng. Sang tuần Hoàng nhá. Tuần này bận lắm rồi. Nguyên giải này là hết tuần rồi. Ơi, để nói về drama của Earl Strickland thì nhiều như lá mùa thu. Với giải đấu Turning Stone Classic diễn ra vào đầu tháng 9 vừa rồi thì Earl Strickland thi đấu một trận với Bucky Suvanthong. Trong ván thi đấu 7 đều thì phải. Trong một trận đấu chạm 9 đang 7 đều thì Earl Strickland phá bi. Cú phá của Earl Strickland chắc là Earl Strickland nghĩ là chết cái. Thế là đứng luôn thò luôn tay vào lỗ góc để chặn con bi cái lại, khi đó là một cái bàn diamond và nó có dãy chạy bi. Thì chắc là để thôi đỡ phải đi nhặt bi. Thế nào con bi cái lại không chết. Con bi cái không chết, nó nằm ở cửa lỗ. Thế là Bucky Suvanthong bắt lỗi. Chắc cụ để tay ở dưới, cụ gảy con bi lên như thế. Thế là thôi.
Cụ điên lên, cụ cầm bi cụ ném luôn, mà sau đó cụ tháo gậy cụ đi về, cụ không chơi nữa, bỏ giải luôn. Down there somewhat full. Nhất. So this speed's gonna be pretty good. Nói chung là với những người mà người ta chơi bia hay thì cái trò lắm tài nhiều tật tôi nghĩ là cũng ok thôi. Chả sao. Just a hair past it, maybe. Yeah, and this is the reason that the other side of the table is really a better positional zone because you have more tools to work with. Here, Exactly. if you lightly rub this 9, you can hem yourself up. If you go past it, you don't have to get a real routine shot out of this. Well, just think if he went 1 inch further with the cue ball there, 1 inch, he can't spin this ball back. Rồi. He has to go 3 Với rounds. việc va chạm bắn bi số 9 trong pha sút tê lỗi của So the other Doan side Chua was a little more safe. Easier way to thì more tools. Tyler, vâng anh có lẽ vẫn còn có thể chém bảo xuyên khe 79 được. Cue ball's forever trailing Cân. the 9. Vâng ạ, chém. Handled it pretty well though. Yeah, a little filler there. Not worrying about the distance. Well, I saw him this morning, and he still looks worn out from last night with that match. Yeah. A lot of pull and a big shot here. Good job, Tyler Steyer. Vâng, cú bắn chính xác. Tyler Steyer dẫn 2-1. Thorsten Homan, who's had a great event so far. I always like watching Thorsten. I think just because I like. Vâng, ném bi chỉ ném lên bàn thôi, như không làm gì cả. Nobody takes Clip it. trận đó thì không có đâu, bởi vì trận đó không có livestream. Nhưng mà khán giả mà khi mà bắt đầu cụ bắt đầu thi triển võ công là khán giả bắt đầu có quay lại, buồn cười dã man luôn. Thì tôi sẽ kiếm cái clip đó. We can get another look at that miscue, frame by frame. We'd like to see it. Here it is, slow mo. See how the tip almost left missed the cue ball entirely. Yeah, it looks like it went left a little bit to me, and he pushed the cue ball right into the ball. And of course, Chưa mới ký hợp đồng với Qtech nhá. Right. Mới ký vào cách đây, chính thức mới ký cách đây khoảng vài ngày thôi, nhưng mà Chua đã đánh gậy Qtech được khoảng hơn tháng rồi. well, I can't hit it too hard. I might air the entire 3 right here. You know, I got to get it on the face of the 3. Oh, It's kind of the I best see. shot he Yeah, had. You so know? close. Yeah. Right. If you get it airborne at all, you could easily hop the whole thing. Oh, that's good timing. The cue ball is going to get lost in the corner. So big moments here early for Tyler to build the lead. What an ideal layout to come to the table with here. Ui, nói chung là Earl Strickland với Shaw thì Yeah, not so much for the. nó phải là drama nổi tiếng nhất, nó phải là drama I'm sure John will be the. ở giải thi đấu Straight Bull. After watching 3 days of 10 ball and 10 cents. Earl Strickland chỉ lỗ nhầm con bi, thế xong rồi Jalen Shaw bắt. Earl Strickland bảo là trọng tài có bắt đâu, mà play super nice. kể cả lúc ấy tao có gọi con 2 nhưng mà trọng tài không bắt, trọng tài vẫn đồng ý với, thế là thôi, điên với nhau luôn, chửi nhau mất 15 phút thì phải. Don't need perfect. Well, he did play it perfect though. Probably as good as you could do from where he was at. He's looking now, coming off the 5 for the 6 on the side. The 6 I don't think has any lower corners by the 7 and 8. So Trận này fairly routine. chạm 10 nhá. Alexa Sells Qtech Branch, after a first round loss to cú phá 100% chết cái. She played an incredible match, but the kid's been getting through it ever since. Playing a very good Chinese Taipei player. Federer thì bây giờ Chen, I think Federer thì chắc là đợi khoảng 5-2 năm nữa Federer có thẻ xanh ở bên Mỹ phát là thôi. sure did play well to get there. Đấy, chúng ta nhìn thấy Federer ở bên nửa đỏ của Mosconi luôn.
staying off the rail. That way you can get a little closer to the 9. That's perfect. Actually, you can get to the bottom rail, it looks like. Jesus Atencio, another guy that lost his first match, grinding through the event. Nó còn tùy là bạn cao bao nhiêu nữa bạn Tùng Nguyễn. Cao tầm mét nếu mà bạn cao tầm mét 75 cao mét 75 trở lên thì không, tôi không nghĩ là cao mét 75 trở lên cần dùng nối đâu. Chơi vẫn được à. 3-1 hỏng hình rồi. Vâng, giải này Hoàng Sao thì dừng bước rồi. Okay, it's going to be just open. No matches during the dinner, which is really good, I think. Dennis Arcola being inducted into the Billiards Hall of Fame along with Jerry Bryson. Be good to hear a little something from Dennis. It's been a minute. Yeah. Yeah, he's a loss for this event. I remember last year I'd look down there, he'd be practicing for 3 hours, play his match, then I'd look down. Và giải International Open này thì cũng sẽ là giải thi đấu cuối cùng trong chuyến du đấu Mỹ của các cầu thủ Việt Nam lần này. Dương Quốc Hoàng, Lương Đức Thiện cũng như là Nguyễn Phúc Long sẽ rời Mỹ về Việt Nam sau khi giải đấu này kết thúc. Copinji có đánh nhá. Copinji vẫn đang ở trên giành thắng. Just right up above the 3, it actually looks like it's there. It's all contingent upon how he hits the pocket. The answer is yes, though. It looks like he's got to really smooth it, though, Mark. I think you have to go into the 3 or right at the 3. It's going to be very near the 3 if you succeed. Well, he might have hit the pocket a little fat. Yeah. I mean, he hit the middle of the pocket, but he's going to have to hit the thin side is what I really mean to say. Yeah, and I think maybe straight English. He put a little side spin, and I just thought maybe that would get you into the 4. All right, the 4-5 is pretty hard not to bury him with a draw stroke behind the 4-5. You have 2 balls there. That kind of double banks the 3, I think, to the in rail as well. It's a huge game here early in this match. 3-1, alternate break. Gets to 4-1. That's a nice lead here on the 9-footer. Mosconi sẽ diễn ra từ ngày 30 tháng 11 cho đến ngày mùng 3 tháng 12 nhé. 31 tháng 11. Nhưng tuy nhiên thì có thể giải đấu sẽ không cần diễn ra trong 4 ngày. Khi đánh một trong hai đội chạm mốc điểm 11 thì giải đấu sẽ kết thúc. Như năm ngoái là Mosconi đánh có 3 ngày thôi à. Cảm ơn bạn Trần Đình Lợi đã gửi tặng cái lon bóng 15 sao. Takes a while to sink in and make them recognize that it may not show up at first. That's that instant gratification is a hard thing to rely on or want so much, but you keep at it, it's going to show up. Robert Frost is a great example. I mean, he's really elevated his game with so much time and thinking about bull all the time. All right, is he drawn straight to the rail or 2 rails out? Well, he responded with a great draw stroke there, 1 rail.
talk about it a lot. You have to trust it getting there. You notice he didn't get out of line with the stroke at all. Super Ơ, smooth all the way through. World Cup là vào ngày nào đến ngày nào nhỉ? Tôi chỉ nhớ là đầu tháng 12 thôi. Yeah, when you don't flinch, that's when your speed can be its best. World Cup thì cũng vào đêm đấy. Qatar giống như tôi xem MotoGP là nó rơi vào tầm khoảng độ 3 giờ sáng, 4 giờ sáng, đâu đó tầm 7 giờ tối, 8 giờ tối bên Qatar. Vì bên đó quá nắng. Thời tiết ban ngày nó nắng quá, không thể đua được. Well done. Đây rồi, 4-1. Chua ướt nhét rồi. Xin mấy phút quảng cáo anh em nhá. Vâng ạ. Trên màn ảnh của chúng ta đang là thông tin về giải đấu Min and Longoni Pool Tournament được tổ chức tại câu lạc bộ Puco Billiard Club ở Tham City. Giải đấu sẽ quy tụ 96 đến 128 cầu thủ top đầu của Việt Nam với thể thức thi đấu rất mới. Đó chính là các cầu thủ đánh đồng cơ, 2 hiệp chạm 4, 9 bicep cao, phá từ back box. Hạng chuyên nghiệp sẽ là lệ phí là 1,3 triệu. Hạng A lệ phí 1,1 triệu. Hạng B lệ phí 900, hạng C lệ phí 700 và hạng D thì lệ phí có 500.000 thôi. 500.000 được vào giao lưu 2 trận thi đấu với các cầu thủ top đầu Việt Nam. Anh em hứng thú đăng ký thì hãy liên lạc ngay với fanpage Lão Mõ nha. Giải đấu ở bên Tham thì sẽ diễn ra vào 3 ngày nhé. 25, 26, 27 tháng 11. Ngay trước thềm Đại hội Thể dục Thể thao Toàn quốc. Đại hội Thể dục Thể thao Toàn quốc sẽ được tổ chức tại Hà Nội, tại nhà thi đấu Hà Đông. Từ ngày 30 tháng 1 cho đến ngày 7 tháng 12. Vâng, không có hạng thì cứ auto là hạng D nhé. Không có hạng thì cứ auto là hạng D luôn. Hỏng rồi. Chua phá toàn không chết đi nào. Sau cú phá chết cái thì Chua lại thay đổi cái góc phá. Vẫn chưa tìm được ra cú phá hợp lý cho mình ở trên cái bàn thi đấu này. Đây giống kiểu do ăn trưa vừa mới ăn sáng đang chuẩn bị ngồi uống cà phê thì Tyler Stier đã chuẩn bị ăn trưa rồi. Sute. Vẫn còn Lee Sute má mỏng đi số 1. Con này sút thủ cũng được luôn ạ. Chính xác là Joan Chua muốn sút thủ. Nhưng mà có thủ được không? Ôi, hình như là vẫn còn nguyên má. Hình như là vẫn còn má chạm thì phải. Không biết là có cộng bi được hay không. Don't see him hitting it that hard because you don't really need that much coming. He's putting right. I don't know if I'd put right English on this, but oh, he hit it sweet. Oh, you're right. He got a lot of action on the 9, Mark. Great shot. He recognized it right away that was the best option from where he was at. Yeah, really good shot. Now, I don't know if he can get over for the kind of straight combo on the 9, but the 2
does squeeze by. Vâng, giải này Biado có bắn nhá. So he may be able to get to the 2. The deal is Biado cũng xuống nhánh thua rồi. it's only half a pocket, so you want to get good on the 2, and it's not going to be that easy to fall this perfect on the 2. Ra thế giới này loạn quạng phát là xuống nhánh thua ngay. Chả phải đợi chờ gì cả. Thôi, xong. Go into the pocket. 2992. So I totally think the combinations go here. 2992. Gotten good enough on it. It's Nó là 2992 luôn. easier. Right. Chào chua. Played it with 5-1. stroke too, rather than try to baby it for save simultaneously, because that diminishes the Trên màn hình là quy định về là sút luân lưu, là sút out. what you're going to do, and then go. Nó cũng khá là tương đồng với cái thể thức shoot out của các giải đấu thuộc hệ thống US Pro Billiards Series. Với 4 pha shoot đầu tiên thì sẽ giới hạn ở hai bên, băng dài chấm 2 và băng ngắn chấm 1. Con bi số 9 được đặt ở điểm spot. The 5 was not frozen, so you got a pretty big target over there. Bắt đầu nếu mà qua 4 phát và hòa nhau thì sẽ đi đến sudden death. Loại trực tiếp luôn. Lùi lại một chấm trên băng dài. Tính từng quả một. You should be very comfortable to hit the ball. Giải đấu này hứa hẹn sẽ đem tới cho các cầu thủ Việt Nam một cái trải nghiệm thi đấu mới. 9 bi xếp cao mà phá trong break box nữa. Mặc dù là thắng phá nhưng mà tuy nhiên thì rất khó để ra hình. Tyler, you know, a lot like those other guys, you know, when you commit to this. Anh em là muốn trải nghiệm thể thức thi đấu mới thì hãy liên hệ với fanpage Lão Mõ để đăng ký cho mình một slot tham dự giải đấu Long and Min and Longoni Pool Tournament nha. Rồi, chúng ta đến nơi bàn thi đấu thứ 7. Cú phá của Tyler Style. Yeah, there's that one on the side that he rarely misses. He's going to get a rail first on the 2, if not straight in. And a nice little alley to go between the 5 and 8 to get up on the 3. Should extend the lead here, Mark. He's got work to do, but they're there. Yeah, real nice scoring opportunity here as he leads the match 5 games to 1. Roland Garcia has extended his lead to 5-3 over Thorsten Holm and 3-2 between BJ Usuri and Sky Woodward. Don't let the speed Tiếp tục là một cú phá có hình cho Tyler Style. Giải Tham City địa chỉ chỗ nào vậy? Giải Tham City sẽ được tổ chức ở câu lạc bộ Puco nhé. Nó ở tầng 2 của cái khu phức hợp ngay phía cổng phụ của Tham City á. Đường đi vào trường Vinschool. Cùng cái khu phức hợp với nhà hàng Mid Plus. which I don't know a lot of about, but he sure has had some nice matches here in this event. British player. 3-3 with him and Lee Van. Jesus Atencio. By the Chinese Taipei player. And I think he's up 5-1. Like Tyler's planning to draw back a little bit here. Oh boy, pure as could be. And you could even, from where we're sitting 25 feet away, hear the ting of the cue, meaning he did not death grip it, you know. And Absolutely right. when you hear that ringing tone, that usually means they're hitting the ball pretty sweet. Yeah, it means they're using a portion of the tip, not the center of the tip, which is important. When you're drawing the ball, it's really not about the center of the tip too Vẫn là Tyler Style trên bàn. top part of the tip. I used to say, man, them good players' cues sound awful when I was young. And Tyler Style đánh chắc lắm đấy ạ. first strike on the edge of the ball is what that is. I was like, Ổn định. okay, it's supposed to sound like that. Mỗi tội là vào đến những khớp căng là hay bị tê. Start of a miscue. Vẫn là vấn đề tâm lý. But you'll notice also it's very distinct, but especially for a guy like Tyler with his fundamental, it's never really loud. It's never like a real bang. It's just Yeah. because he's not much of a hitter of the ball. He really uses his stroke to get things done, and he's doing a fine job of it right now. Yeah.
this holds. I mean, I don't know if I come out here. I mean, you're right there. The 8 only goes to one pocket. Oh, he could get out to straight. And he really cheated the pocket there easily. Mà trọng tài Kim Su Mai này thì cộng tác rất lâu năm với Akilstad rồi. Những giải đấu lớn của Akilstad bao gồm International Open và WCT Classic thì đều là bác trọng tài Ken Su Mai này hết. Và hai bác trọng tài lớn tuổi nổi tiếng trên thế giới thì đều có tóc dài cả. Bác tóc dài lớn có thân hình to hơn một chút thì tôi không nhớ tên cho lắm. Cảm ơn bạn Nguyễn Văn Luật đã gửi tặng anh lão mõ 75 sao. Thôi, khổ thân chùa lắm rồi. 6-1. Tyler đang đánh gậy Predator. Chưa thì tôi không rõ nhưng mà ngọn thì là Revo 12.4 nhé. Đây, chào bạn Duy Ghi. Cảm ơn bạn Lê Nghĩa gửi tặng kênh lão mõ 75 sao. Ê, mới có tiệc sao kìa. Anh em hãy bấm vào hình ngôi sao màu vàng ở góc dưới bên phải màn hình điện thoại của mình và kiểm tra xem có 75 sao miễn phí mà Facebook tặng cho mình không nhá. Và nếu có thì hãy bấm gửi cho kênh lão mõ để giúp chúng tôi hoàn thành tiệc sao. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Pantera 51. Ok. Cảm ơn bạn Đạt đã comment. Chui Pantera 51. Rồi, cảm ơn Lê Bảo Hùng, cảm ơn Xuân Thuần, cảm ơn Hiếu Tún, cảm ơn Công Minh, cảm ơn Mạnh Đệ, cảm ơn Trung Nhật, cảm ơn các bạn. Ván thi đấu thứ 8, cú phá của Johan Chua. 1 rơi rồi. Tuy nhiên thì vẫn là hình xấu. Vẫn là hình xấu. Chưa đâu ra đâu cả. Có ly bắn con bi số 2 mượn má, con bi số 8. Tuy nhiên thì vị trí con bi cái là không dễ một chút nào. Chạy thôi. Đưa cái lòn khe 5-8, một băng ra dính vào 9. Hay là muốn đẩy con bi số 2 vào trong đấy ạ. Vâng ạ, vậy là muốn đẩy con bi số 2 vào trong chứ không phải là con bi cái. Well, Tyler needs to figure out a very easy hit on this ball if he can. You know, the 4-8 the way they are. Chua not getting much time. It's a difficult out. Cảm ơn các bạn đã gửi tặng sao nhá. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Ui, cảm ơn bạn Trần Tiến Bắc 350 sao. Thank you các bạn. Now 2 rails underneath it, that securely hits the 2. You almost have to come this way. Tyler kind of looked at the 9 cross side. Would that go by the 3? I don't think so. Still needs the rail. Đấy, có băng không? Không có băng. Không có băng. Quyền đặt bi cho Johan Chua. Đẩy 2 lỗ giữa rồi ạ. Still got to work though. I mean, Chua's got to take on the 4 ball probably with some angle to get across for the 5, and not only that, the 8's there. Yeah, first things first, he's got to get the cue ball over there by the 8. Well, he chipped it up trying to. Rồi, cảm ơn anh em đã giúp kênh Lão Mõ thành cái sao nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều.
Một cú Totally correct, actually. đẩy bi số 2 gỡ hình 48. Ok rồi. All right, this is where don't mind a little 10 Rồi, bounce con này đầu gậy áp phía trái nào. the three a little more in a secure manner. Cú điều tốt của Johan Chua. Loaded that in nicely. Actually got where you may have to draw the blue ball. Thiện đánh lúc 1 giờ sáng nhé. Cả anh Thiện cả anh Phúc Long đều đánh vào lúc 1 giờ sáng. Probably like a must-have game here. Ôi ngon luôn. Trận của Nguyễn Phúc Long và Ernst Strickland sẽ lên TV ở lượt tiếp theo. Anh em lại được xem thầy Long múa ở trên sân khấu luôn chứ không phải xem qua một cam fix nữa rồi. Ngọt sớt. Everything looks good from here. Ba bi nữa. Had to land right on the rail, which makes this just a little bit more difficult, but very doable. Yeah, I just kind of remind myself on these shots that it is a little easier than first glance. You know, first glance can make you panic a little bit when it lands on that rail. Shouldn't be a problem. Rồi, sẽ là điểm số thứ 2 cho Johan Chua trong trận thi đấu này. You get more life. Lai Thiện đi Tú, Thầy Long ở đối mềm, lai cả hai luôn. It has to feel good to finally. Thầy Long thì anh em sang fanpage là Mõ Tournament nhé, 1 giờ sáng. Yeah, heart monitor. Thầy Long sẽ livestream ở trên fanpage là Mõ Tournament. Rail, what your heart rate does. Còn với anh Thiện thì sẽ ở trên fanpage là Mõ. Vâng ạ, ngồi phía sau chính là phu nhân của Johan Chua. Your skyrockets. I think it would be a pretty consistent rise Yes. as the cue ball nears a little danger. I think it'd be interesting to see what Tony Shohan's heart monitor looked like. It'd be ba-bum, ba-bum. I don't think it ever rises Call with for him. the ER. Yeah. Make sure he's okay. Exactly. He's still breathing. They split the first two before 5 in a row from Theo Steyer. cả King Bilax, Chua thương back hiệu on bàn board bia in tốt rack nhất Việt number Nam. 8, and pretty solid so far. Mm-hmm. No department that he hasn't done a little better than his opponent at the moment. Well, he's over 900, right? What does that say? 938. 938? Okay. And Chua's TPA has risen 50% just basically by getting some time at the table. Yeah. Rồi ạ. Xin được cảm ơn nhà tài trợ Ka King đã đồng hành cùng chúng tôi trong quá trình phát sóng giải đấu International Open năm 2022. Ka King là đơn vị có kinh nghiệm hơn 30 năm trong việc sản xuất, lắp ráp và cung cấp bàn bia nhãn hiệu Ka King tại thị trường Việt Nam. Chúng ta đến ván thi đấu thứ 9 của trận đấu giữa Johan Chua và Tyler Steyer. Cú phá của Tyler có hình không? 2 sẽ qua mặt 9. Vâng ạ, một cú phá ra hình không? Không ra hình. Hard not to consider him in the Mosconi if you see form. Không ra hình. He does certain things. Vào những giây cuối cùng thì 3 với 8 lại dính vào nhau. Cày thật. Big jump shot or two that comes up in the Mosconi, which he's a really good jumper of the ball. His break is The good. break, of course. And He's got experience is good. yeah, and you know, people say, well, you can't just go by a jump shot or a break. Well, no, certainly not. Those are just additives, right? Those Yeah. are just extras. But how about the whole package? Yeah, the experience. Vợ Johan Chua xinh thật à? A couple nice banks already. This looks like a scary breakout. Các bạn cần Facebook của vợ Johan Chua không? Tôi cung cấp được luôn này. Natural speed on the two. So anytime you don't have natural speed on the, off the two, you have to put a little more into it. You lose your line a little more. And if he hits the side of the three, there's a big scratch up there in the corner. I'd play around for the bank cross corner. Vâng, Chua mới ký hợp đồng với QTech anh Duy nhá. Okay. From there, the only thing I could imagine is he going to run behind the five, three rails here, Mark? I think Ôi, sang bên đấy không có trả thù dân tộc đâu anh em ơi. from the side on his original
Sang bên Mỹ đấy mà đi kiếm trắng thì khó lắm. attached to the eight. Toàn Hàn Quốc, Trung Quốc, Way above the side. có cả Thái Lan, rồi mấy chị Mễ nữa. Yeah, and then the three filters down the handrail ideally. Yeah, you just got to be not afraid to spin your ball. This should be really good. Rồi, cú chạy con bi cái. Lòi rồi. A little heavy. Có lòi không? Không lòi. Making his opponent Không lòi hay lòi đấy ạ? Như nào đây? Ôi, anh ban tổ chức ơi cho em. Rồi, lòi rồi. awkward shot. Nghĩ sao về trận của Filler? Any reasons that this Cả Filler và cả Gross đều hay. going away from the four. Tuy nhiên thì Gross hay hơn. Đấy. Hay hơn thì mới thắng được chứ đúng không ạ? Yeah, you want to get this down. You don't want to miss it trying to be cute and play position two cushions or something. Do something extra. Yeah, it looks like he's got to come to the back of the four, maybe back up with a real powerful stroke. But And that's rough. yeah, this guy's got it. Though. Ôi. Không quen gậy và với một lượng áp phê Four in the corner lớn by the six, so he's thì Joan Chua không thực hiện thành công pha bắn bi số 2 vừa rồi. on the three, and that's in his wheelhouse. But Để mà nói là sang Philippines thì 10 người thì có đến 9 người rưỡi là biết bắn bi-ha. Nhưng em biết Manny Pacquiao không ạ? Pacman chơi bia cũng rất tốt luôn. Stayed real still and got through the ball. Sang Việt Nam mà cho đánh giải yeah, and he's doing DEF thì có khi là vô địch luôn như doesn't kind of go with Tyler Starr's fundamentals on some of those long distance draw strokes. He kind of brings the body forward with the stroke a little bit at times, and it looks like he's calmed that down. thôi phơi ba giờ lại mất hết rồi. Nervy shot that will break the form down. So Quá khó khăn cho Chua trong trận thi đấu này. Yeah, it's hard to see if you're in front of him, to be honest with you, because it's only just a front movement with the downswing, kind of like, and it's not a ton. Đầu năm nay ở giải Before WCT Classic thì cũng có nội dung 10 bi bàn Bigfoot, thì trận chung kết cũng là Federer Gross và Joshua Filler. Nhưng tuy nhiên ở trận đó thì Joshua Filler chiến thắng. Vâng ạ. Nó vẫn phải trừ đấy. Vào bắn từ đầu bàn cuối bàn thì carbon hay gỗ thì cũng phải nó cũng sẽ bạc hết. Người khán giả trẻ nhỉ, toàn trung niên. little arc of the cue ball, not a whole lot. Ờ, để mà mua được cái vé ngồi ở cái hàng đầu tiên này thì nó không rẻ một chút nào đâu ạ. Xem toàn bộ cả cái giải thi đấu này là 450 đô. Chưa bao gồm 120 đô tiền phí quản lý nhá. Especially today's equipment market. Cộng lại là 450 đô với 120 đô nó là 570 đô để xem cái giải thi đấu ở trong 6 ngày. beautiful position play. Trận này thua thì chắc là Joan Chua ra rủ anh Hoàng Sao money game 17 kiếm tiền vé về nước. front. These are all still races to 10. That'll change, I think, only in the final. Is that right? I think race to 13 and 13 in the final. It's 10 all the way till then. 9:47. 72 rồi. That's a great mark. That's what it's going to take to go deep in this field, though. You're going to have to be over the 900 pretty consistently. 900 being world class. And the bar is moving up. Used to be, we didn't see that many 900s. Now we're seeing them pretty Trận này nó cứ đánh tầm 2 tiếng đi nhở, cho đỡ chán. Chứ bây giờ đánh kiểu hơn tiếng này, xong rồi lại ngồi đợi mất nửa tiếng buồn ngủ dã man ấy. Đến 1 giờ mới bắt đầu có lượt trận tiếp theo. Where everything is going up. You know, the training's getting more. Information's better, I think. The guys are more fit,
so the work doesn't bother them as much. Working, you know, long sessions Yeah. and the training and stuff like that, and then long days here. And what you said is correct. That's what it's going to take, and definitely that working mentality, I think, is a big part of it. All right, Chua's got to have it. Yeah, he's hitting more of a stun off there more than a draw, like most of the guys. Nice results here. Đây rồi. Two's hanging, three's open, four's open. Doan Chua có một cú phá gia hình ở ván thi đấu thứ 10. Tuy nhiên thì bây giờ anh bị dẫn 7-2 rồi. Chỉ số TPA của Doan Chua tệ dã man luôn, 0,722. It's easy to pocket the ball, but it's another thing to get the cue ball to respond. Một chỉ số TPA có thể chấp nhận được, nó sẽ rơi vào khoảng 0,92 trở lên. 0,92 trở lên sẽ là một tỷ số, một cái chỉ số TPA tốt. Rubbed that ball and glided into the object ball, turned out great. Yeah, I'm sure he was just thinking, let me get this ball to release away from that pocket, right? Sometimes you can just hit it a hair thick and it just kind of fizzles, staying there over the hole. All right, looks like he'll just play the 5 up long after pocketing this 4. 6 is near, so he'll want to stay above it anyways for an angle to get back to the 7. TPA nó là một cái chỉ số, nó gọi là Tournament Performance Average, Kind of a funny shot. He moved the cue ball back about where it's chỉ at. số thi đấu của các cầu thủ. Nó sẽ, chỉ số TPA nó sẽ bằng số bi bắn được chia cho số bi bắn được cộng với số bi lỗi. A little closer to it. Đại loại nó là đại loại mình dễ hiểu, đấy là chỉ số bắn càng chính xác. Bắn chính xác càng nhiều thì chỉ số TPA nó càng cao. Chua doing exactly what he needed here. Perfect angle to fall in the 8-8. This is where you just don't even flirt with an angle in the 8. Just go ahead and get as full as you can. Don't make it a missable ball. Đấy, chào Đặng Trần Bảo Khanh nhá. Fell in that little weird zone. We had to Hello, push em. it a little bit, but he's close enough to handle that. Thôi, đây rồi. Where the Mãi mới có một chấm run nào. these days make that shot so much easier than years and years ago. Like the felt I started on so slow. Chua back on the board. Good for him. 7-3. Well, you know, 3-7. just talking about the equipment, the evolution, you know, the technology, the teams. We're going to have a short player timeout, but to finish that thought, the game's evolving, you know, and if you don't evolve with it, everything's better. You know, the tables are more consistent, the cloth is better, the balls are better, the lighting better. Rồi làm tí quảng cáo thôi. Like you said, the information better. And there's maybe some dinosaurs stuck in the past. Think we Trên màn ảnh của chúng ta đang là poster của giải đấu Min and Longoni Pool Tournament. You know, Giải đấu được tổ chức tại câu lạc bộ Puco Villas, somewhat, you know, trying to keep tọa lạc tại Tham City, Hà Nội. Giải đấu sẽ diễn ra trong vòng 3 ngày, 25, 26, 27 tháng 11 năm 2022 với tổng giải thưởng hơn 100 triệu đồng. because it seemed like it was Điểm đặc biệt nhất của giải đấu này đó chính là các cầu thủ sẽ thi đấu theo thể thức mới. Đồng cơ, 2 hiệp, mỗi hiệp chạm 4, 9 bicep cao phá từ break box. because of their talent breaking the ball, Các cầu thủ khác hạng với nhau thì sẽ chấp tiền mà thôi. pulled outs. Hạng chuyên nghiệp thì đóng 1,3 triệu, hạng A đóng 1,1 triệu, hạng B đóng 900, hạng C đóng 700 và đặc biệt hạng D đóng có 500 thôi. I don't really mind Với 500.000 thì các cầu thủ hạng D chúng ta sẽ nhận được gì? Đó chính là 2 trận thi đấu, I don't really care, but I want you to ít nhất là 2 trận thi đấu. about that because you can't Khi mà giải đấu thi đấu theo thể thức nhanh thắng thua, and when chúng ta sẽ được trải nghiệm với thể thức thi đấu 2 hiệp chạm 4 rất nổi tiếng của the 3-point rule hệ thống US Pro Billiards Series. ball fouls, okay. What
Nếu như mà cầu thủ nào chiến thắng 2 hiệp thì sẽ có chiến thắng chung cuộc. Cầu thủ nào mà hai cầu thủ mà hòa nhau một đều thì chúng ta sẽ đi đến với màn shootout luân lưu. Màn shootout luân lưu thì chúng ta đây 4 pha đầu tiên sẽ là đặt bi cái ở vị trí giới hạn chấm 2 băng dài và chấm 1 băng ngắn. 9 đặt ở điểm spot. Bắn lần lượt 4 quả và nếu như hòa nhau thì sẽ đi đến loạt sinh tử, sudden death. Với loạt sudden death thì vị trí đặt bi cái sẽ lùi lại 1 chấm ở trên băng dài. Hai cầu thủ bắn từng lượt một và nếu như một cầu thủ đưa được bi xuống lỗ và một cầu thủ không đưa được bi xuống lỗ thì cầu thủ không được đưa được bi xuống lỗ thì death luôn. Đi luôn. Sẽ có rất nhiều thứ mới lạ trong giải thi đấu này. Và tôi tin là khán giả cũng sẽ cảm thấy rất hứng thú với cái thể thức thi đấu mới lần đầu tiên diễn ra tại Việt Nam. Anh em nào có quan tâm đăng ký thì hãy liên hệ với fanpage Lão Mõ nha. Bia thì quán bia ngày nào cũng mở, nhưng mà có phải là bạn cầm 500.000 ra gặp mấy anh chuyên nghiệp bảo mấy anh ấy giao lưu xem có được không? Khó đấy. Đến thời điểm hiện tại thì Việt Nam còn 2 cầu thủ tham dự giải đấu này nhá. Lúc 1 giờ sáng ngày hôm nay, cả hai cầu thủ sẽ thi đấu cùng giờ. Lương Đức Thiện gặp Jeffrey De Luna, Nguyễn Phúc Long gặp Earl Strickland. Trận đấu của Lương Đức Thiện gặp Jeffrey De Luna sẽ được livestream trên fanpage Lão Mõ. Và trận đấu của anh Phúc Long cùng với Earl Strickland sẽ được livestream trên fanpage Lão Mõ Tournament. Thôi xong rồi đừng trêu anh nữa. Để anh cầm 300 nên anh nộp trực tiếp cho em. Cứ nộp vào giải làm gì, anh nghĩ là anh cứ nộp trực tiếp cho em như thế nó nhanh. Không thể để nước chảy chỗ trũng được. Bây giờ mình phải lọt sang xuống nia Phong ạ. Earl Strickland khỏe luôn nhỉ. Năm nay cụ Earl 61 tuổi rồi đấy. Năm ngoái mà cụ mà không bị Covid thì cụ đánh Mosconi luôn. Hai cầu thủ Việt Nam đang thi đấu ở dưới vòng loại nhánh thua nhá. Ngày hôm nay sẽ là ngày thi đấu cuối cùng của vòng loại nhánh thắng thua. Hết ngày thi đấu hôm nay thì sẽ chọn được ra 16 cái tên lọt vào vòng loại trực tiếp. Và nếu như hai cầu thủ Việt Nam muốn lọt vào vòng loại trực tiếp thì ngày hôm nay cả hai cầu thủ đều phải có 3 chiến thắng. 3 chiến thắng liên tiếp. Hết mạng rồi. Giờ thua cái là đi luôn. Dương Quốc Hoàng sáng ngày hôm nay thua Skyler Woodward nhé. 2 times MVP ở Mosconi Cup. Vâng ạ, giải tới ở Times thì hạng nào cũng đăng ký được. Bạn mà dưới hạng D thì bạn cứ auto bạn đăng ký hạng D thôi, đăng ký hạng thấp nhất thôi. Vào đánh đồng cơ mà, cho nên là xếp hạng nó chỉ để chấp tiền mà thôi. That's what I saw throughout the year that it doesn't always work out, but most of the time, at least in my opinion, it seems like he's going in a real good direction. Rồi, GPA của Joan Chua đã cao hơn một chút. Sau ván anh ấy phá ra với đi chấm. Tuy nhiên thì vẫn rất là thấp so với Tyler Styer. Tyler Styer đang có một chỉ số GPA rất tốt luôn. 0,948. Nhưng mà để nói chỉ số GPA cao nhất tôi đã từng nhìn thấy ở trong cái giải đấu này chỉ có Federer Gross mà thôi. Nội dung 10 bi bàn Bigfoot.
Mà chỉ số TPA của Federer lên tới 0,98 mấy ạ. Dã man. Stay with that aggressive, confident stroke. And now prime position on the two. Nó gọi là 1.000 con bi thì mắc lỗi hoặc là trượt có mười mấy con thôi. And that's a big part of Thua. that break. You know, when nerves are high, Đánh kiểu dạng nó gọi là flawless. you know, if you're breaking and getting those shots, those starters, right, that can calm you down. Taylor lại tiếp tục có một cú phá ra hình. A little better results off of the break. Not having Đến lúc mà chưa bắt đầu có cú phá tốt time or roll thì out. Taylor đã sắp về đích mất rồi. You have Cảnh gì cho Johan Chua trong một trận thi đấu phá luân phiên đây. I like staying above this mark. Now, don't want to get jacked up over the six, but I don't know what kind of angle he has, but I probably looks like he's going to go forward, so no, he's pitching it back. Yeah, I like staying above that ball. And the reason being is you can just, again, be a little more aggressive with this stroke because the ball going into that rail, you know it's going to check it up a little bit. Right. He wants to play position off the 5 to get the cue ball right back where it's at the moment. But you see that just gets to play, again, that more confident stroke using the side rail with the cue ball. Object ball slides nicely down the rail. He's a little full, but he can certainly get 2 rails if he wants. Trận này là trận nhánh thua nhá. Coi như là loại trực tiếp rồi. Ai thua là đi luôn. Shot there. And he's definitely come prepared. Đây rồi, 3 bi nữa rồi. Perfect little angle. And stun to the rail or draw back, whichever one he wants. Yeah, when nerves are high, your foundation, that's where it really shows up. Because of the hold up when nerves are Right. at the worst. And the high quality break and run out there for Steyer. That's the second of the match. And he's putting on quite a performance here. What is that? 9:55. That's right. Oh boy. Yeah. Rồi. 8-3. Tyler Steyer bỏ rất xa Johan Chua rồi. Milwaukee, Wisconsin. Is it Oshkosh? Or what's the Well, little that's where he town? resides now. Yeah. Uh-huh. Yeah, I think that's his home. He's the house pro at the Rồi, các lượt trận vào lúc 1 giờ bắt đầu khởi động rồi. experimental Trận của Thầy Long thì sẽ association or something that's ra sau trận này the largest or busiest airport for the week of that trên bàn tivi luôn. aircraft. Quá ngon cho Thầy Long. Flying everything from Nhiều góc quay để chúng ta thấy được clothes to đủ các sắc thái fighter của jets. thầy khi mà giao lưu với cây hài nhân dân Tour Ernst Strickland. annually that happens, and guess what? Somebody dies there every year walking into a prop or something weird. Really? Well, I mean, not back in the day. Ván thi đấu thứ 12, cú phá của Johan Chua. And a few crashes too. It's fascinating to see if you never get to. Ever get to. He's going to hate this. He got stuck to the 9 here, and I don't think he can see the 2. Isn't this the way it goes? You're struggling a little bit. The other guy's playing great, and Á đuôi 2 mất rồi. buy a shot or this is gonna be awkward to get that off that template. Đùi là cái chắc luôn. So I guess let's see. Well, he's going to push out, right? So Oh, okay, if he's yeah. going to push out, Yeah. I wouldn't mess with the template Yeah, just yet. good point. So Good point. he's going to push out to this jump. Ooh, I don't know about this. Now he
better push out straight. À, lại đi thử tay nhau à? Hard, but Con này thì nhảy thôi. this is where, you know, you hate to evaluate too Nhảy much thơm như múi mít, tuy nhiên thì nhảy xong rồi điều ra ba như thế nào nữa cơ. break. You know, you feel like Má there's trông a rất dày rồi. difference. But if I know Tyler feels awesome about making the two. Yeah. So I shoot the two, trying to get that long distance gap to shoot the three. If I'm Tyler, I break the balls next. I'm breaking great. You know, you feel like every game you should play it the same. Yeah. But alternate break, especially with the score line so differed, you can take a little more different outlook on things, I think. Mm-hmm. Now, this is just so easy of a jump, I think he's supposed to shoot it. If you feel like you're going to make it, why would you not shoot it? You know, Yeah. I mean, you can still defend yourself. And you know, the way he's in good form, he might pop in the three from here. Yeah, Good shot. I was actually Vâng ạ, very một cú shocked nhảy by the rollout. cắm trồ Maybe a little frustrated điều 3. with that rollout, 'cause Tyler Style. how the guys today getting that back? Oh, I couldn't imagine. Yeah. No. I might have shot that one. I'm like the worst Right, jumper in the building, right, probably. right. Khỏe thế thì chịu rồi. A little bit. And Tyler's one of the best jumpers. So. Exactly. That's another thing. So, and of course, Johan, who had a mistake on a jump, he's a great jumper as well. This one may have gotten away a little bit. Boy, he dug into that one. Yeah, I think he got more off that first rail and got a little closer to that side than he anticipated. Clearly, he. Strokes pure this morning. Yeah. No, you know, the timing of his stroke has been really good throughout this match. I don't know, the Yeah. transition is so fluid. It's tangibly better. He was always pretty good at it, but it's you can see it's 10% better. Well, I think it's a little less controlled, which is what I like. You know, his backswing's so good. Just swing off of it. You know, I mean, that's really what sets him up. You know, straight stroke, you know, nice grip, all that stuff adds up. But sometimes on the downswing, I thought at times Tyler could get a little controlled with it. And like just trying to be Rồi, accurate. Let's ván này lên 9, ván sau phá ra hình đi chấm just trying to be accurate. là chào chua. I like it when he just kind of swings. Yeah, you can't try to guide or steer the tip. You're Yeah. going to have to swing through the ball. A lot of guys say throw it through the ball. Yeah, well, some literally do throw the cue. I'm one of them, but Loay hoay trong những cú phá bi. and a lot of them is you talk about straight, you talk about accuracy. Chưa được kiểm soát được chiếc gậy Well, when trong your những pha bắn đường xa. back arm holds form Và much Johan better, Chua, elbow holds much better. It's when you kind of let up. anh đang bị dẫn rất sâu trong trận thi đấu này. Yeah, you're including other muscles Mhm. firing. But it's been as solid as we've seen, or at least that I've seen on the 9-foot side of things this week, this match here. That's a psychologically crippling blow because anytime you lose, 9-3 rồi. it was a horrible push out, no matter what happens, unless the guy just absolutely flukes something. But Yeah. Well, Okay. well, you know, sometimes you're pressed to where you got to challenge them, just because that is the right push, and they will bury one on you every now and again there. But I think that push was pretty light, right? Well, I mean, it's psychologically it damages you. Oh, because yeah. Now here you pushed out, and now it's Tyler's break. I mean, it's like you've got to be kidding. Well, he's off. He's got another 2 games in a row consecutive. Yeah, with our National Beard Academy rack track, and to be fair, I think his psyche was a little off and a little frustration just because he pushed there. Yeah, and the way the balls broke and Mhm. racked and He's a foot tied from up. the 2 and Yeah. he's wedged to the 9. Right. So. All right, so Tyler now on the hill at 9 games to 3 in front. I tell you, I watched a little bit back there. Skylar's about to go up 6-4, but it's been looked like battle on every rack. A lot of safety exchanges with him and BJ. Jesus Atencio went on to win. Alexa Paselge and Chen tied at 5 apiece. Lee Van has cut it back to 6-5 against Sullivan Clark. Elliot Sanderson 7-2 over Shark Syed. Good focus on the break. Real smooth. One ball hit the heart of the pocket as hoped for. And He's
don't Got a know. shot. He does have a shot. Không biết là Song có bắn sớm hay không, nhưng mà tuy nhiên thì bây giờ cũng 12 rưỡi rồi, chắc là thầy sẽ vào khởi động bây giờ thôi. Backing down. Đấy rồi, phá đúng ra hình rồi. Looks like drawn off to six lays kind of perfect. To be honest with you, it's not something you want to do very often. Exactly. Go to that middle of the side. Biado vẫn còn nhá. Right and bend the QB. Biado đang thi đấu ở dưới nhánh thua. This will be a pretty position play if he's able to execute it. And the key to this is don't let up. Yeah. Oh, pretty. Ooh. That didn't hurt things. Maybe it Well, did. It's close. He can see some of the three. I don't know if he can make it. I don't He can think he certainly can. see some. Here on the overhead, looks like he's obstructed just enough. And plus, that's going to be an awkward reach, even though the long and lanky. Điều tình huống thôi. He's going to need the crutch, you would think. Ra mà 3 chưa thuận lợi. Lefty. Is that a skill you have? Are you good at lefty? Okay, at I'm lefty. good at the shots I need to make lefty. Oh. And I said that wrong. Good is not the word. Sufficient. Okay. Yeah. Get it done kind of thing. Like, you know, the ones you got to reach over and fan the ball in, you know, those thin Right. cuts, stuff like that with no English. Little short draws, am I right? Okay, he doesn't like being jacked up. And Là quyết định A một băng. in the three, so he's kicking at it. Đuôi. He's not going to miss it. He's not going to Không, không đuôi. Tuy nhiên thì không ăn được 3. hard to hit that Cú side thủ of the tốt three. trong trường hợp này. You know, one thing, you're a tall guy. You don't have to use the bridge that much, even on a 9-footer, you know, so you don't get the exposure to it. But if you played on a 10-footer, though, you find out about your bridge game. Yeah, my bridge game has improved a little bit, but in Houston, Một whenever chút tình huống. I started playing, it was like New Orleans. You could get on the table, which was crazy, right? Yeah. Mà đến tầm này để cho Doan Chua bật lại được thì chắc là I don't know what he can do. cửa nó tính bằng một vài %, thậm chí là ít hơn. To be able to run off of it, I don't think. Tyler Steyer đang ở trên điểm hưu, còn Chua thì kém Tyler Steyer 6 điểm Thorson Holman trong một trận thi đấu phá luân phiên. 9-7 to Roland Garcia. Looks like he can get to the left. Đến lúc biết mình cần gì ở nhau thì lúc đấy chúng ta chia xa mất rồi. Chính là trường hợp của Doan Chua. He's going to leave a jump, but Boy, I mean, from where he was, you got No to say kidding. that Đây was rồi, a World world-class hit, right? nguyên má sút tê. yeah. Great timing on his stroke there. Very, very precise hit. Well, when you have a great mechanics and you start off the match great, you know, usually it's going to continue to hold up. It's easy to try to overhit this. No, he didn't. Good control. So I think Cú that sút tê gets tốt close. của Doan Chua. When the balls go like this, you can't get frustrated because it's going to happen both ways. And your job is to put on a quality stroke performance. You know, this is a real tester here. It's easy to miss this ball, even if you're playing. Không, tôi không nói là không thể bật lại được, nhưng mà tuy nhiên thì để bật lại được ấy ạ, Just closer, he probably plays this cross corner. thì phần trăm nó là bao nhiêu? Dead honest with you, this is a treacherous shot with some angle, easy to bobble the ball. With the right Rõ ràng Tyler Steyer thì không phải là Yeah, Jonas absolutely, Sotocomino rồi. Just saying though, I mean, if it's tight and he's thinking about, man, this miss may cost me the match. Yep. He may cross corner this four with all that cover coming straight down the table. And if you're frustrated, you might try to force something that's not really there. Oh, Oh, my beauty. goodness. Beautiful shot. Wow. That was some class there. Yeah. Might have been the best shot of the match. For sure it was for Yuan Choa and might have been for both. Hai cú bắn tốt. Doan Chua có một hình mở rồi. Cắm trâu trực tiếp về thôi. Oh, that might be too much. It's going to be near the rim. Đừng côn. Rồi. Okay. You know, you commented earlier Hết hình. about when we were talking about rules and different things that it may not have been about that, but you did
Liệu Joan Chua có được một màn lội ngược dòng giống như đàn anh there at the end. Carlo Biado của mình hay không? But what you really got to look at is on down from the top 3 spots and look at the difference in how many names are stepping in that top 16 now in comparison to before. You know, of course, it's not 7 or 8 guys every tournament, but we're having 2, 3 guys or so creep in there that haven't ever gotten that far before. 4-9. And I think it has a lot to do Thêm một điểm nữa cho Joan Chua. with getting a little more time at the table, not so much pressure on one mistake, I think, and being able to settle in a little more and kind of get their experience. Cái giải này nó rất đặc biệt ở cái chỗ là nó không có một góc cam fix mà Well, like sẽ là cam động trong suốt tất cả up to the center. khoảng thời gian trận đấu diễn ra. And he's a Spaniard that you would say is like 4th or 5th down the row, down the line for those guys. 5 years ago, when we do a broadcast, you know, and just prior to that, I always say, "Boy, it just can't get any better than this." Every year, and so I quit saying it now because every year it still gets better than this. đánh trước rồi. It gets better, they get younger. It's unbelievable. Trận Thị Lương đánh trước Countries didn't even know existed, producing champions. Yeah, that's correct. All right, Skylar Woodward's got a 2-game lead now at 6-4. Elliot Sanderson still tending to business, up 8-2 over Shark. Thorsten Holman still fighting it down 9-7. Johan Chua preparing to break. Didn't hear one now. The one's rimmed the pocket but didn't find it. Yeah, both these guys, when they've missed the one on the side, they've been making another ball, but not this time, and he's got a great shot to get started. Probably wants to fall kind of straight here to draw back for the 3 in the side. After he gets on the 3 mark, that should really tell the tale and kind of end this match. Alo, xin chào mọi người. Thì mình sẽ thay cho bình luận viên Minh Tú trong thời gian Minh Tú setup Get off livestream trận của anh Thiện Lương. Thì mình sẽ hỗ trợ bình luận viên Minh Tú tiếp nối trong trận đấu này. Thì hiện tại trên bàn đang là lượt dọn bàn của Style Tyler. little light of his mark, so he may have to work Có lẽ là this hình cue bi ball. này không có gì để chơi nữa rồi. Looks like he can go kind of, well, I don't know. Maybe he Trôi just nhẹ một tí kills là it 4 lỗ between góc the là 5 9-5 lỗ one góc, rail to đẩy the cu little lê ra inside 6 near là mark. hết rồi. Or does he draw between the 9-5 one rail to the bottom rail? Mọi người chuẩn bị để ý đón xem trận đấu của I anh like Thiện the Lương. shot, straight low. Chắc sẽ tầm khoảng 50 phút nữa thôi thì sẽ được livestream. On the table. Oh, he could hold it. Man, this camera's full of me. 50 phút nữa thôi thì trận đấu của anh Thiện Lương sẽ được livestream ở trên No, I didn't. page của Lão Mõ nhé. He just nipped it in Và with a little tiếp right theo hand. đấy, Smart shot, sau đấy though, khoảng if you tầm could do that. 10-15 phút thôi thì sẽ tiếp sóng luôn trận của anh Phúc Long đánh với Earl Strickland. I like the way he goes down and looks back at the 5 because he doesn't want to be surprised if he has a hint of an angle one way or the other. And then if you find that angle, irrespective of what it is, Xin chào Trung Kiên á. Không biết là bạn đang hỏi tỷ số của trận đấu nào nhỉ? Right. Còn nếu bạn hỏi tỷ số của trận đấu này thì bạn có thể nhìn lên góc trái của màn hình. Read my mind, and what I was thinking is he's trying to do a lot of the same things, just like he was Xin doing chào on Kiều every Trương. other shot. Thì hiện tại tỷ số đang là 9-4. Even though you được kinda dẫn bởi, know what's Styler. really kinda coming, you're not changing a whole lot. There's nothing Style more đang, reassuring than having the cue ball land where Đang you dọn wanted bàn it ván as này opposed to if thì it just happens there and you đến think, oh, 80%, gosh, now I gotta go 90% to the là rail. sẽ là Boy, 14. I'll have trouble with this. Get all that psychological Mình đang hỗ trợ second-guessing. bình luận viên Yeah, Minh well, Tú we bình luận didn't trận này thì see mình the thì mình best of sẽ Johan tranh Chua, trận but mainly just 'cause we của didn't anh get to see a Phúc lot Long rồi, of mình him. sẽ tranh bình luận trận của anh Snooker Phúc Long. after to break a few times, but and then Tyler Starr just Có thì chắc chắn sẽ really live Phúc Long nữa. doesn't let the man shoot a whole lot. Mình nghĩ tí nữa Yeah, trận no, anh no, Phúc that's how Long you đánh get với a 950 đánh với Earl Strickland sẽ hot hơn cả trận của Thiện đánh với De Luna ấy. Doing a lot of things right when you win.
Yeah, and these Về scorelines, trận when đấu you're của seeing Thiện like thì this Thiện towards the end of cũng the đã it's almost va always chạm với the De best Luna because vài lần these rồi. guys are Thì prepared, lần they're trước playing great, ở but bên they're Sinh thì prepared mình for cũng đã the final kết nối 16 cho and Thiện every thi đấu với round De is so Luna 2 close. game. Thì hai bên cũng đã có cọ sát với nhau. Thì mình nghĩ là cũng vào giải lần này thì anh Thiện cũng không có gì là choáng ngợp khi thi đấu với De Luna đâu. And Perfect position. he can really feed off of this match as well because he'll have to play a couple more today. Như vậy là Styler đã Yeah, thành công I nâng like được tỷ he's not số holding lên the là balls in the back 14. there as long as he used to. I think he's really using the backswing even better and better. Nothing wrong with little pause as long as you can still see timing in the swing. 14. Match ball, Kissar of the pocket. And one of the things I really liked is just like in the opening rack, he breaks, makes the ball, Xin plays chúc a mừng long Styler safety đã two giành chiến pushes thắng. up, pins it to the 7 ball. Xếp cho Thiện Starts off right, được runs thi đấu, out, có nghĩa là được then all the way đánh một through game to the ấy, other part đánh that I money game liked với is nhau that ấy. he never let up Giao and lưu he ấy. finished the match off À, just like bây he giờ did on the rack all the way Lão Mõ through. sẽ phát luôn trận của anh Thiện Lương thi đấu với De Luna nhé mọi người. Very cool. I enjoyed it. Có thể loát lại trang này một lần Yeah, we nữa got thì more để great xem pool lại coming. để Thanks xem everybody trận for của joining us Thiện này với today. De Luna. Please come back soon. That is our time for Mình this sẽ time. dừng stop So streaming long. trận đấu này. Xin chào mọi người.